Mục tiêu đã xuất hiện, mọi người hành động theo kế hoạch. Rời khỏi hang động theo từng nhóm, hành động theo kế hoạch, canh giữ chặt lối vào, không để bất kỳ kẻ nào trốn thoát khỏi đây. Sau đó, chúng tôi theo sự dẫn dắt của Đường Thượng Ninh, nhanh chóng tiến về phía Miếu Nương Nương, những người khác giờ cũng đã vào vị trí. Đường Thượng Ninh dẫn tôi và Tiểu Béo nhanh chóng leo lên mái nhà bên cạnh đạo quán, nếu chúng tôi không dùng bùa tàng hình, thì người bình dân sẽ chứng kiến cảnh tượng đáng sợ. Sau đó vài người áo đen từ khắp nơi đổ về sân, các đạo sĩ của đạo quán cũng nhanh chóng tập hợp lại. Các vị là bằng hữu từ đâu đến? Xin cho biết danh tính không cần thiết. Chúng tôi đến đây là muốn mượn một vật từ tay Vĩnh Hòa chân nhân. Mong chân nhân đừng từ chối, nếu không thì hậu quả khó lường, không biết các vị muốn mượn vật gì? Đạo quán này chẳng có gì quý giá. Thực sự không có gì giá trị. Nghe nói Miếu Nương Nương có thờ một vật, hình như là tàn quyển của Thiên Thư binh pháp. Chúng tôi muốn mượn trong 1 tháng, sau đó nhất định sẽ trả lại, không biết Vĩnh Hòa chân nhân có đồng ý không? Thì ra là vật đó. Nhưng rất tiếc, vật này thật sự không thể cho mượn. Nói rồi, pháp kiếm của Vĩnh Hòa chân nhân phát ra âm thanh run rẩy, nếu chân nhân không muốn cho mượn, thì chúng tôi đành phải tự lấy. Xin nhường đường. Tốt thôi, để xem các người có đủ khả năng không. Chúng tôi từ trên mái nhìn thấy hai bên nhanh chóng giao đấu, tôi cảm nhận được, những kẻ áo đen này rất mạnh. Chỉ một bước chân đã phá vỡ cấm khí của Vĩnh Hòa chân nhân, xem ra đối phương đã chuẩn bị kỹ lưỡng. Vĩnh Hòa chân nhân cũng gặp áp lực, ngay lập tức chỉ huy trận pháp. Ngay lúc đó, các đạo sĩ của đạo quán nhanh chóng bố trí một trận pháp lớn, bao vây những kẻ áo đen lại. Các vị bây giờ rút lui vẫn còn kịp. Một lát nữa khi trẫm ra tay thì đừng mở to mắt, nếu mất mạng thì chẳng đáng chút nào. Dựa vào cái trận rách nát của các ngươi mà muốn giữ chân bọn ta ư? Ta khuyên ngươi nên ngoan ngoãn nghe lời. Giao Thiên Thư binh pháp ra đây. Có lẽ lão phu sẽ tha cho đám đạo sĩ giả này một mạng, để lại cái mạng của đám mũi trâu này. Thấy đám hắc y nhân này dầu muối đều không thấm, người chân nhân Vĩnh Hòa cũng chẳng muốn tốn nhiều lời, ra tay đi. Ngay lập tức, hơn 10 thanh kiếm đồng loạt khởi động. Sau đó phóng một luồng khí mạnh, tiêu diệt 4-5 đạo sĩ một lúc. Nhìn thấy cảnh tượng này, người chân nhân Vĩnh Hòa lập tức xông lên với kiếm. Lúc này, lão giả mặc đồ đen cũng rút kiếm xông lên. Sau khi va chạm, tôi nhanh chóng nhận ra, chân nhân Vĩnh Hòa hoàn toàn không phải là đối thủ của lão giả đó. Mặc dù tu vi của chân nhân Vĩnh Hòa rất mạnh, trong giới hoàn toàn cũng là một cao thủ có danh tiếng, nhưng vẫn không thể chống lại. Dường như người này là cao thủ vô cùng hùng mạnh so với Huyền Tâm Tử và Lý Tùng mà tôi đã gặp. Không biết mạnh mẽ hơn bao nhiêu lần. Khi đến đây, nghe ông nội Trương và Bát Gia nói rằng Bạch Di Lặc đã tìm đến một số cao thủ tà đạo, gia nhập vào đội sáng của hắn, được phong làm 4 đại trưởng lão và 2 hộ pháp. Với thực lực của người này, tôi cảm thấy đây chắc chắn là một trong các trưởng lão. Chỉ trong chốc lát, đám đạo sĩ ở Miếu Nương Nương đã bị đánh bại 7-8 người, nhưng đám hắc y nhân càng đánh càng hăng, hoàn toàn không bị tổn thương chút nào. Đường thúc, nhanh ra tay đi, đám đạo sĩ kia sắp không chịu nổi rồi. Tôi không ngờ thực lực của đám người này lại mạnh đến thế, mạnh hơn rất nhiều so với tôi tưởng tượng. Đừng lo, người của chúng ta sắp đến rồi. Ngay khi ngài đang nói, bóng người lập tức xuất hiện, rồi cũng nhảy xuống. Tên hòa thượng đó, một mình đã đẩy bay 3-4 tên hắc y nhân. Sau đó, một nhóm hòa thượng đã đến giúp. Đám đạo sĩ có mũ đội. Đường thúc, những hòa thượng này từ đâu đến? Khá là mạnh đấy, đó là các tăng nhân từ chùa Hồng Viện. Hiện tại là đội cứu viện được đặc biệt mời đến, chỉ có 1 phần vào đây. Còn lại không ít người đang canh gác bên ngoài lăng mộ, chính là để tiêu diệt toàn bộ đám người từ Nhất Quan đảo tại đây. Khi những người này xuất hiện, tình thế đã cải thiện rất nhiều. Nhưng tình hình này không kéo dài lâu, rất nhanh đã bị phá vỡ. Tên hắc y lão giả đang đấu với chân nhân Vĩnh Hòa, chém một kiếm khiến chân nhân Vĩnh Hòa bay xa, sau đó hắn lại xông vào đám người cứu viện. Kỹ thuật kiếm của hắn cực kỳ đáng sợ, chém gục 7-8 người một lượt. Thấy vậy, Đường Thiếu Lâm cũng không kìm được nữa, lập tức lao lên. Nhưng tôi nhanh chóng giữ lại người định lao lên. Sao thế, Tiểu Béo, Đường thúc và mọi người đều xuống đánh rồi, chúng ta ở đây né tránh không hợp lý chút nào. Tiểu Béo, chúng ta ở bên nhau đã lâu rồi, cậu vẫn chưa hiểu chuyện sao? Cậu có biết chúng ta là ai không? Chúng ta là những người đầy chính nghĩa, ngay thẳng mà không tàn ác. Đúng không? Chúng ta đều là những người khôn ngoan. Ở cùng nhau là những người khôn ngoan, dù xa nhau cũng không quên bổn phận. Đối đầu trực diện với cao thủ này chẳng ích gì, nhưng ẩn mình trong bóng tối, tìm thời cơ để tấn công bất ngờ, nhất kích tất sát mới là việc chúng ta nên làm. Đừng quên, Ca-san chắc chắn cũng ở gần đây, đến lúc cần, hắn sẽ giúp chúng ta. Sau đó, chúng tôi tiếp tục ẩn nấp, quan sát tình hình phía dưới. Lúc này, tôi nhận ra một vấn đề, chân nhân Vĩnh Hòa lúc nãy chiến đấu đâu rồi? Khi tôi nhìn kỹ lại, phát hiện ra chân nhân Vĩnh Hòa đã rời khỏi trận và chạy vào hậu viện. Nhưng lão giả hắc y cũng đã nhìn thấy điều đó, lão ta lập tức vung một đường kiếm. Sau khi hất bay mấy tên cản đường, lão nhanh chóng nhảy lên, đuổi theo chân nhân Vĩnh Hòa. Thấy vậy, tôi cũng ra hiệu cho Tiểu Béo. Tiểu Béo, chúng ta theo dõi lão già hắc y đó. Chúng tôi nhanh chóng tiến bước, vẫn trong trạng thái ẩn mình. Lão già chỉ tập trung vào việc đuổi theo chân nhân Vĩnh Hòa, hoàn toàn không phát hiện ra chúng tôi. Chẳng bao lâu sau, lão ta đã đến gần một tòa đại điện.
đoán rằng bên trong chính là thiên thư binh pháp mà người Nhất Quan đảo đang tìm kiếm. Đám đạo sĩ thật là vật quý giá như thế, lấy đồ ra đi, chân nhân Vĩnh Hòa. Chúng ta chỉ cần đồ rồi sẽ đi ngay, nếu không thì nơi này sẽ thành một biển máu, ta thà chết. Lập tức lao về phía chân nhân Vĩnh Hòa, nhưng khoảng cách giữa hai người vẫn rất lớn. Sau 5-6 chiêu, chân nhân Vĩnh Hòa đã bị lão Hắc Y đá bay, chiếc hộp vàng cũng bay văng ra, một cách tình cờ, nó rơi ngay trước chân tôi, là một người khôn ngoan. Thấy vậy mà không lấy thì không phải là phong cách của tôi, càng không phù hợp với nguyên tắc của nhóm lão Lục chúng tôi. Làm người thì không thể sống thiếu quy tắc, tôi lấy cũng vì bất đắc dĩ thôi, tôi chẳng nghĩ ngợi gì, lập tức lao tới, nhắm vào cái hộp đó. Lúc này tôi đang trong trạng thái tàng hình, nghĩ rằng lão già áo đen sẽ không chú ý đến tôi, nhưng tôi đã đánh giá thấp khả năng của lão, có lẽ lão già đó có thể thấy tôi thậm chí nghi ngờ rằng lão đã luôn biết tôi và cậu bé mập, chỉ là không có thời gian để ý tới chúng tôi. Ngay sau đó, lão già lao về phía Mộc Hà, lúc này, chân nhân Vĩnh Hòa cũng phản ứng lại, vung kiếm phép trong tay, chặn đường đi của lão một lần nữa, hai người lại đánh nhau, tôi thấy đây là cơ hội của mình, liền biến mất một lần nữa, nhanh chóng lao tới bên cạnh cái hộp gỗ đó, thuận tay lấy nó, rồi tôi nhét vào cảnh giới long hổ, nhưng, lão già áo đen lại phóng thêm 2 ám khí về phía tôi. Tôi chỉ có thể liên tục tránh né, kéo theo cậu bé mập để nhanh chóng rút lui, bởi vì tôi cảm thấy sức mạnh của lão có vẻ ngang tầm với Bát Gia, thật sự quá đáng sợ. May mà chân nhân Vĩnh Hòa đã chặn được vài giây, tôi nhanh chóng đặt cái hộp vào cảnh giới long hổ, bảo Tiểu Hải Đường nhanh chóng học thuộc nội dung của thiên thư binh pháp. Nhưng chúng tôi vừa chạy được vài bước thì nghe thấy một tiếng gọi, nhưng thân hình chân nhân Vĩnh Hòa nặng nề ngã xuống đất. Dù vậy, tôi và cậu bé mập không dừng lại, nếu các ngươi bước thêm một bước nữa, ta sẽ giết lão đạo này. Người nói rằng có vui có buồn là điều bình thường, nhưng lão đạo sĩ đó liên quan gì đến ta, ngươi có giết hay không? Thế là ta và Tiểu Béo tiếp tục chạy trốn, chúng ta chạy thêm 2 bước nữa, thì một tiếng hét thảm thiết vang lên, lập tức ta dừng chân hoảng sợ, thấy người áo đen đã đâm con dao vào đùi của đạo nhân Vĩnh Hòa. Các ngươi còn chạy được không? Chỉ cần các ngươi giao đồ ra, ta sẽ để cả 3 người các ngươi rời đi. Rõ ràng muốn đi nhưng chân không thể nhấc lên, ta không thể đứng nhìn đạo nhân Vĩnh Hòa bị thương ngay trước mặt mình. Được rồi, ta sẽ đưa ngươi đồ vật, ngươi hãy thả đạo nhân Vĩnh Hòa ra. Sau đó ta và Tiểu Béo xuất hiện, tiến về phía lão già áo đen. Ngươi hãy thả người trước, ta sẽ đưa đồ cho ngươi, đưa đồ ra trước, nếu không, ta sẽ giết hắn ngay bây giờ. Và xử lý luôn 2 đứa ngươi, 2 thằng nhóc như các ngươi còn chưa đủ lông đủ cánh, mà dám cướp đồ từ tay lão phu. Đừng đưa cho hắn, chúng đều là bọn trộm cướp của phái Nhất Quan, rơi vào tay chúng thì thiên hạ sẽ lâm nguy. Thà hủy bỏ cuốn sách binh pháp này còn hơn là giao cho hắn. Nghe thấy vậy, lão già áo đen lập tức xoay dao trên đầu của Vĩnh Hòa, ngay lập tức. Đạo nhân Vĩnh Hòa hét lên đau đớn, đừng, nếu ngươi giết hắn, ta sẽ đốt cháy chiếc hộp gỗ này ngay. Ngay lập tức, ta lấy ra một lá bùa lửa, đợi đó, ta sẽ không giết hắn, nhanh chóng đưa hộp đó cho ta. Ngươi thả người trước, nếu ngươi không thả, ta sẽ đốt nó ngay lập tức. Dù sao chúng ta cũng không phải là đối thủ của ngươi, giao đồ cho ngươi, chúng ta cũng không chạy thoát, đừng lo lắng. Chỉ cần các ngươi giao đồ cho ta đảm bảo sẽ không làm hại các ngươi dù chỉ một sợi tóc, ta sẽ thả người ngay bây giờ. Đừng phá hủy những thứ trong chiếc hộp đó. Nói rồi, lão già áo đen đá đạo nhân Vĩnh Hòa về phía chúng ta. Tiểu Béo nhanh chóng đỡ lấy đạo nhân Vĩnh Hòa, sau đó ta ra hiệu bằng ánh mắt với Tiểu Béo, rồi ném mạnh chiếc hộp gỗ sang sân khác. Ngay lập tức, chúng ta không nói lời nào, đưa đạo nhân Vĩnh Hòa và bỏ chạy. Lão già áo đen liền đuổi theo, chẳng mấy chốc, chúng ta đã rời khỏi khu nhà và chạy vào khu rừng rậm phía sau núi. 2 vị tiểu hữu, các ngươi là ai? Chúng ta là viện trợ đặc biệt được tổ chức mời tới, người ta đang cõng đây là đệ tử của Đại Thiên sư Chí Thiện ở núi Long Hồ. Trời ơi, không ngờ đó lại là đệ tử của Chí Thiện chân nhân, chẳng trách nào mà can đảm đến vậy. Chúng ta tiếp tục chạy thục mạng xuống núi, không ngờ lúc này có một cơn gió mạnh từ phía sau thổi tới. Ta căng thẳng nhìn lại phía sau, chỉ thấy một bóng dáng đang nhanh chóng tiến gần chúng ta. Khi ta còn chưa biết làm gì, bỗng có 7-8 người nhảy ra từ rừng cây bên cạnh, đó là những người do Đường Thượng Ninh bố trí sẵn trên đường xuống núi để ngăn cản người của Nhất Quan đạo trốn thoát. Các ngươi mau chạy đi, có cao thủ của Nhất Quan đạo đang truy sát chúng ta, vì ta biết những người này chắc chắn không phải là đối thủ của lão già áo đen. Nói xong, 3 người chúng ta lại tiếp tục chạy. Sau đó, tiếng đánh nhau vang lên sau lưng, chắc hẳn nhóm người đó đã giao chiến với lão già kia, nhưng chỉ với 1-2 chiêu, lão đã hạ gục cả nhóm và tiếp tục đuổi theo chúng ta. Bởi vì cuốn thiên thư trong hộp gỗ ta đã cho Tiểu Hải Đường đánh cháo từ trước, chắc hẳn lão già đã phát hiện và mới đuổi theo. 2 tiểu hữu, để Bần đạo xuống đây, ta sẽ cố gắng cản hắn lại. Các ngươi mau chạy đi, Bần đạo chỉ là gánh nặng, cõng ta thì các ngươi không thoát nổi đâu. Người đó có tu vi ít nhất là địa tiên. Nhìn ánh mắt quyết tâm của đạo nhân Vĩnh Hòa, ta liền lấy ra 2 viên đan dược của tiệm thuốc nhà họ Tiết đưa cho ông. Đạo nhân Vĩnh Hòa, hãy uống chúng đi, để nhanh chóng phục hồi vết thương, nếu không thể chạy thoát, chúng ta sẽ cùng nhau chiến đấu. Nhanh chóng, đạo nhân Vĩnh Hòa uống đan dược và cố gắng đứng dậy. Nhưng vào lúc này, lão già áo đen cũng cảm thấy bị lừa gạt. Tiểu tặc, gan người cũng lớn thật đấy, dám giở trò lừa gạt lão phu.
hôm nay ta phải xé xác các ngươi ra thì mới có thể giải tỏa mối hận trong lòng. Nói xong, lão già mặc đồ đen liền ném về phía chúng tôi một cuốn sách. Tôi nhìn kỹ mới nhận ra, hóa ra đó là một cuốn Tam Tự Kinh dành cho học sinh tiểu học. Tiểu Hải Đường ơi là Tiểu Hải Đường, ngươi làm giả mà không làm cẩn thận một chút được sao? Ai lại đi mang một cuốn Tam Tự Kinh ra để lừa gạt hắn chứ? Đúng là trêu ngươi người ta mà. Tiền bối, xin đừng tức giận. Có gì thì chúng ta cứ từ từ nói, ta đưa đồ giả là để ngăn ngài đuổi giết chúng ta, bây giờ tôi đưa đồ thật cho ngài. Nói rồi tôi vươn tay ra, lấy ra một cuốn sách từ trong không gian long hổ, cũng không kịp nhìn rõ là cái gì, tôi lập tức cung kính dâng lên bằng cả hai tay. Lão nhân mặc đồ đen bắt đầu tiến lại gần chúng tôi và mất cảnh giác, lợi dụng lúc ông ta lơ là cảnh giác, tôi liền vung chiêu tụ lý phù đao và đánh liên tiếp 3 nhát. Ông ta không bao giờ ngờ rằng một kẻ nhỏ bé như tôi lại dám đánh lén một đại cao thủ tà đạo như lão. Khoảng cách giữa tôi và lão cách nhau chưa đến 3 bước, nhưng lão vẫn kịp kích hoạt lớp cương khí hộ thân của mình, nhưng dù vậy thì vẫn bị một nhát tụ lý phù đao đánh trúng ngực, không biết chiêu tụ lý phù đao này có hiệu quả không. Khi ông ta ổn định lại, tôi lại vung tay thêm 2 nhát nữa. Lão nhân mặc đồ đen bị tôi đánh đến choáng váng, rõ ràng đang lúng túng, nhưng dù tôi có đánh bao nhiêu lần với chiêu tụ lý phù đao này mà cũng không làm thương tổn được lão già đó. Điều này khiến tôi bắt đầu lo sợ, sợ rằng lão ta sẽ nổi giận và tiêu diệt cả đám chúng tôi. Đột nhiên, tôi nhìn thấy sau lưng lão nhân mặc đồ đen, nhanh chóng xuất hiện một bóng đen và một đường kiếm đang chọc thẳng vào lưng của lão giả áo đen. Chiêu thức này đã đánh trúng lão ta, nhưng chỉ một kiếm là đã phá vỡ lớp bảo vệ cương khí của lão giả đó, hơn nữa còn để lại một vết chém trên lưng hắn. Sau khi chỉ một đòn duy nhất, Ca San liền biến mất vào hư không. Lão ta liền hét lên, tên tiểu tặc nào dám đánh lén lão phu, có gan thì bước ra đây ta xem nào. Nhưng khi hắn đang chửi rủa thì tôi nhận ra vết thương sau lưng hắn, thứ đang chảy ra lại là một chất lỏng màu vàng nhạt. Ôi trời đất ơi, chẳng lẽ cao thủ cảnh giới địa tiên trong truyền thuyết máu lại có màu vàng sao? Thấy Ca San có thể làm hắn bị thương, Vĩnh Hòa chân nhân liền lấy lại tinh thần và nói, hai vị tiểu hữu, nếu chúng ta cùng nhau liên thủ thì có lẽ chúng ta có thể đánh bại tên ác nhân của Nhất Quan Đạo này. Đúng lúc đó, viện trợ của chúng tôi cũng đến. Trong đó còn có 2 vị đại hòa thượng, trước đây tôi đã từng gặp đại hòa thượng mặc giáp đó, ông ấy là người rất lợi hại, nếu tất cả chúng ta cùng hợp lực thì chắc cũng sẽ có cơ hội thắng. A Di Đà Phật, lão nạp khuyên thí chủ hãy buông bỏ đồ đao, nếu không, hôm nay ngươi sẽ khó lòng mà rời khỏi nơi này. Lão ta nghe vậy thì liền cười lớn, Đoạn Thiên Nhai ta đã tung hoành giang hồ trăm năm, chỉ bằng vài ba tên vô danh tiểu tốt các ngươi mà cũng dám buông lời ngông cuồng như vậy sao? Thật là không biết sống chết. Nghe thấy lão già áo đen xưng danh, Vĩnh Hòa chân nhân đang đứng bên cạnh tôi rõ ràng là run lên, thì ra ngươi chính là Đoạn Thiên Nhai. Những người lớn tuổi bên cạnh, ai ấy cũng đều kinh ngạc, nhưng cái tên này tôi chưa từng nghe ai nhắc đến trước đây, có lẽ hắn là một cao thủ tà đạo đã ẩn thân nhiều năm. Sau đó hắn nheo mắt cười và nhìn tôi nói, miệng lưỡi của ngươi đã liên tục trêu chọc lão phu không ít lần, hôm nay kể cả ngươi có giao thiên thư binh pháp ra thì lão phu cũng sẽ lột ra ngươi. Có giỏi thì cứ thử xem. Ngay lập tức tôi liền vận hết công phu và triển khai kỹ thuật mà sư phụ đã truyền dạy. Sau đó một luồng băng khí từ công pháp tỏa ra, bắn thẳng về phía hắn, nhưng hắn vẫn né được trong tích tắc. Ngay sau đó, một đòn kiếm lửa mạnh mẽ đã chém đứt băng thương của tôi, rồi lại có một đòn kiếm lửa khác lao đến tôi. Lúc đó, tôi đang chuẩn bị sẵn sàng để bỏ chạy, nhưng bỗng nghe thấy tiếng la hét thảm thiết của Tiểu Béo. Khi tôi quay lại thì phát hiện Tiểu Béo đã dùng chiếc búa tử kim giúp tôi chắn một đòn, nhưng cũng vì thế mà cậu ta bị đánh bay ra và ngã xuống đất. Tiểu Béo, sao cậu ngốc thế? Nhưng khi thấy cảnh đó, mấy vị tiền bối lập tức lao lên cản lão ta lại. Tên này chắc là muốn tấn công tôi khi tôi mất cảnh giác. Nhân cơ hội này, tôi vội vàng quay lại kéo Tiểu Béo vào vai mình. Lúc này Tiểu Béo đã ngất đi, nhưng điều bất ngờ là mấy vị đại hòa thượng và Vĩnh Hòa chân nhân dù đã hợp sức lại, cũng không thể ngăn cản được lão ta. Chẳng mấy chốc tất cả bọn họ đã bị đánh bại. Ngay lập tức, tên đó từ trên trời lao xuống trước mặt tôi, đừng cố gắng nữa, mày chưa mọc đủ lông đủ cánh đâu mà dám trêu chọc lão phu, bây giờ khôn hồn thì mang thiên thư binh pháp ra đây, nếu vậy thì ta có thể cho mày được toàn thây. Lúc này tôi thật sự cảm nhận được nguy hiểm của cái chết, các cao thủ của đội đặc nhiệm đều đã ra tay, liệu Bát Gia và ông Trương có ở đây không? Nhanh lên, đến cứu tôi với. Tiểu Béo bị một chiêu từ Đoạn Thiên Nhai đánh bay và rơi xuống đất không còn động tĩnh gì, còn tôi thì mang theo Tiểu Béo bỏ chạy, giờ cũng bị hắn một tay ngăn lại. Lúc này, sao ông còn chưa ra tay? Nếu không ra tay thì người anh em Ngô Kiệt sẽ chết luôn mất. Lúc này, tôi thấy từ một khu rừng không xa, có 3 người đột nhiên đi ra, trong đó có 2 người là trước đây là 2 thành viên của đội đặc biệt, và người đứng giữa họ tôi cũng nhận ra. Trước đây, ông Trương và Bát Gia đã từng có mối hiềm khích với người đó chính là Kim Tinh Nguyên, một quý tộc Mãn Thành đã suy tàn. Kim Tinh Nguyên là một nhân vật có thể đấu tay đôi với ông Trương, sự xuất hiện của ông ấy khiến tôi thở phào nhẹ nhõm. Còn Đoạn Thiên Nhai vừa nhìn thấy Kim Tinh Nguyên thì hình như cảm nhận được khí tức kinh khủng phát ra từ người này. Hắn rõ ràng có chút sợ hãi và hỏi, người là ai? Tuy nhiên Kim Tinh Nguyên chỉ cầm kiếm rồi từ từ bước về phía hắn. Lúc này tôi vội vàng kéo Tiểu Béo chạy sang một bên. Tiểu Béo lúc này rất yếu, khí tức gần như không còn, tình trạng của cậu ấy thật sự rất tệ. Tôi vội vã cho cậu ấy uống 2 viên đan dược từ nhà họ Tiết. Dù Kim Tinh Nguyên đã cứu tôi lúc này,
nhưng tôi vẫn muốn mắng ông ta một trận. Hắn chắc chắn đã đến từ lâu, nhưng lại chỉ đứng ở một bên quan sát, lặng lẽ nhìn Đoạn Thiên Nhai giết chết một người đạo sĩ, và còn nhìn Tiểu Béo bị đánh đến trọng thương. Đúng là khổ thân Tiểu Béo, đúng là mắc nhọ mà. Nếu không có hai người trong đội đặc biệt đứng bên cạnh thì chắc chắn Kim Tinh Nguyên đã đợi đến khi Đoạn Thiên Nhai làm tôi tàn phế rồi thì mới ra tay. Tên cáo giả này thật sự nhỏ nhen, chẳng qua là tôi và hậu duệ của hắn có chút ân oán vào đợt trước, mà hắn lại ở đây báo thù cá nhân. Sau đó, tôi thấy Kim Tinh Nguyên nói với Đoạn Thiên Nhai rằng, ngươi chỉ cần nhớ kỹ, ta là người sẽ bắt ngươi. Nói xong, lập tức lao về phía Đoạn Thiên Nhai. Khi vũ khí của hai người va chạm, một làn sóng xung kích lan tỏa xung quanh. Sau đó, chỉ thấy Đoạn Thiên Nhai bị hất lùi hơn 10 mét. Đoạn Thiên Nhai khó khăn lắm mới đứng vững được, thì Kim Tinh Nguyên lại tiếp tục lao tới nhanh chóng. Đoạn Thiên Nhai có lẽ đã cảm nhận được sự kinh khủng của Kim Tinh Nguyên, nên chỉ có thể liên tục lùi lại. Lúc này tôi cũng không còn chú ý đến cuộc đấu của họ nữa, mà chỉ sợ Tiểu Béo sẽ gặp nguy hiểm. Sau khi uống thuốc, Tiểu Béo mới mở mắt và nói, Tiểu Kiệt, đau quá, người tôi đau ê ẩm hết cả rồi. Tiểu Béo, cậu tỉnh rồi à? Không sao đâu, có người tới cứu chúng ta rồi. Khi nói xong, khóe miệng Tiểu Béo đã có vết máu chảy ra, thật là khổ thân Tiểu Béo. Tiếp theo là sức mạnh kinh khủng của Kim Tinh Nguyên. Đoạn Thiên Nhai bây giờ ngay cả bảo vệ cơ thể cũng không nổi, nếu là tôi tiếp nhận một nhát đao đó thì có lẽ thi thể đã lạnh rồi, nhưng lúc này Tiểu Béo cũng không thể đi lại được. Hiện giờ chúng tôi vẫn nên tránh xa khu vực nguy hiểm trước đã. Sau đó tôi để Mỹ Linh nhập vào cơ thể Tiểu Béo, nếu không thì tôi không thể nhanh chóng chạy với Tiểu Béo được. Lúc này tôi nhìn về phía Đoạn Thiên Nhai, lúc này tay hắn đang chảy ra chất lỏng màu vàng kim, ngực hắn cũng bị cắt vài vết, máu vàng kim liên tục chảy ra. Ngươi không phải đối thủ của ta, quỳ xuống mà thu tay chịu trói đi. Ngày hôm nay, dù ta có phải chết đi chăng nữa, thì ta cũng sẽ không bao giờ phản bội lại tổng đà chủ. Tuy nhiên, ngay khi ông ta vừa nói xong câu này, thì phía sau Đoạn Thiên Nhai, hình bóng của Ca San lại xuất hiện, và thanh kiếm pháp trong tay cũng đột ngột đâm mạnh về phía sau Đoạn Thiên Nhai. Cảnh này ngay lập tức khiến tôi vô cùng phấn khích, vì đây là một cao thủ cấp địa tiên, nếu Ca San có thể chọc chết lão đạo này thì chắc chắn sẽ nổi danh trong giang hồ. Tuy nhiên, điều mà tôi không thể ngờ tới là đột nhiên có một vật ám khí bay về phía Ca San. Ca San cũng ngay lập tức cảnh giác, và thanh kiếm vốn định đâm vào Đoạn Thiên Nhai nay đã phải chặn lại ám khí đó. Sau đó tôi nghe thấy một tiếng hét thảm từ Ca San, cả người lẫn kiếm bay ra xa hơn 10 mét, rơi xuống ngay bên cạnh tôi. Ca San mặt mày tái nhợt, không chút do dự, lập tức biến mất vào hư không. Từ ánh mắt của Ca San, tôi thấy rõ sự hoảng sợ chưa từng có. Sau đó tôi liếc nhìn Kim Tinh Nguyên thì thấy hắn cũng có vẻ lo lắng, và nhìn về phía sau Đoạn Thiên Nhai. Chẳng bao lâu, từ phía sau Đoạn Thiên Nhai, một người chậm rãi bước ra. Người này tóc bạc râu bạc, là một lão nhân hơn trăm tuổi, không cần nói cũng biết, đây chắc chắn là một cao thủ rất mạnh. Đoạn Thiên Nhai thấy lão nhân bước ra từ phía sau, cũng không khỏi giật mình, vội vã quay người cung kính chào. Ngài đến rồi sao? Tình hình thế nào? Đồ vật đã lấy được chưa? Binh pháp của Tiền Thúc đã bị tên tiểu tử đó lợi dụng lúc hỗn loạn mà lấy mất, và thuộc hạ đã lập tức đuổi theo hắn. Đang định giật lại binh pháp của Tiền Thúc thì lại gặp phải tên họ Kim đó. Nghe xong lời này, trong lòng tôi lại rúng động. Tôi tự hỏi sao lão này lại đáng sợ như vậy, hóa ra là một trưởng sứ trong Nhất Quan Đạo. Tôi đã nghe ông nội và bác tôi nói qua, trưởng sứ của Nhất Quan Đạo có tu vi rất cao, tu vi của họ nằm giữa sư phụ tôi và ông nội Trương. Không biết Kim Tinh Nguyên có thể đánh bại được trưởng sứ của Nhất Quan Đạo trước mặt hay không? Có thể thấy, binh pháp thiên thư đối với Bạch Di Lặc mà nói rất quan trọng. Ngay sau đó, ánh mắt của lão trưởng sứ nhìn tôi, lập tức toàn thân tôi dựng đứng lông trắng, nhưng chỉ trong chốc lát, ánh mắt của lão lại rời sang Kim Tinh Nguyên. Không ngờ, cao thủ hàng đầu của Yên Bắc, Kim Tinh Nguyên, bây giờ cũng trở thành chó săn của triều đình. Tất cả đám người các ngươi là tà môn ngoại đạo, ai ai cũng đáng phải bị diệt trừ. Ngươi là ai? Ta là Hồ Cửu Thanh, một học trò trẻ của tổng đà chủ. Hôm nay, ta nhận lệnh của tổng đường chủ, đến đây để lấy cuốn binh pháp thiên thư còn thiếu, nếu ai ngáng đường thì sẽ giết không tha. Mồm miệng ngươi mạnh quá nhỉ, muốn giết ta sao? Vậy thì hãy xem ngươi có bản lĩnh đó hay không đã. Có bản lĩnh hay không thì chúng ta thử xem. Chỉ trong chớp mắt hai bóng người đã biến mất. Người của chúng ta chùa Huyên Nương đang yếu thế, người đến đó giúp họ đi. Nghe thấy câu này, Đoạn Thiên Nhai lập tức nhảy lên. Lúc này, một hòa thượng to lớn vội vàng đuổi theo. Tên tà đạo, đừng chạy. Ngay lúc đó, một tia sáng xoẹt trên không trung, và hòa thượng kia bị chia làm đôi ngay lập tức. Thật là đáng sợ, chỉ cần một chiêu đã có thể giết chết hòa thượng có tu vi cao thâm. Một hòa thượng khác thấy đồng môn mình bị chọt đăng xuất thì cũng tức giận đến mức không thể chịu nổi, rồi lại muốn lao vào giết Hồ Cửu Thanh, nhưng lại bị Vĩnh Hòa chân nhân nắm chặt lấy cánh tay. Hắn tức giận đến mức không thể kiềm chế nổi, hắn lại lao vào muốn giết Hồ Cửu Thanh, nhưng bị Vĩnh Hòa chân nhân một tay nắm lấy cánh tay. Người cao tăng của Tịnh Lam tự, đừng tự đi tìm cái chết nữa, tất cả chúng ta không ai là đối thủ của người kia đâu, giờ chỉ có thể trông cậy vào vị Kim tiên sinh kia mà thôi. Sau đó, chỉ thấy khí thế kiếm và đao của hai đại lão vung lên, không hề có chút dao động. Lúc này, Ca San cũng vội vã xuất hiện bên cạnh tôi nói, Ngô ca, bây giờ chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi đây, người kia là học trò của tên Bạch Di Lặc,
ngay cả sư phụ ta cũng chưa chắc là đối thủ của hắn, nếu ở lại đây thì e rằng nguy hiểm đến tính mạng. Vậy giờ chúng ta đi đâu? Đi đến Miếu Huyền Nương, tôi thấy Đoạn Thiên Nhai chạy về hướng đó. Ở đây cứ để Kim Tinh Nguyên đối phó với Hổ Cửu Thanh, còn chúng ta sẽ đi giết Đoạn Thiên Nhai. Hắn hiện giờ bị trọng thương, nếu chúng ta vây đánh hắn cùng với mấy hòa thượng thì có thể sẽ dễ dàng lưu diệt hắn. Đến lúc đó, anh dùng luyện hết cầu, rồi hút lấy công lực cấp địa tiên của hắn, chắc chắn sẽ thu được lợi lớn. Nghe Ca San nói vậy, mắt tôi sáng lên ngay lập tức, hay thật, Ca San đúng là luôn nghĩ cho tôi. Sau đó, chúng tôi gọi Vĩnh Hòa chân nhân và mấy hòa thượng còn lại hướng về Miếu Nương Nương mà đi. Nhanh lên, chúng ta phải quay về trước cổng miếu. Lúc này, Đường Thượng Ninh cũng ở gần đó. Tiểu Kiệt, cháu không sao chứ? Vừa rồi cháu đi đâu thế? Đường thúc, cháu không sao, nhưng Tiểu Béo bị thương rồi. Không ngờ Nhất Quan Đạo lại phái Hổ Cửu Thanh đến, nhưng hiện giờ đang bị Kim Tinh Nguyên chặn lại, nên chúng cháu mới đến đây để hỗ trợ mọi người. Đừng có chạy lung tung nữa, chuyện này quá nguy hiểm. May mà chúng ta đã gọi Kim Tinh Nguyên đến kịp thời để giữ trận, nếu không thì lần này chúng ta chắc chắn sẽ thua toàn bộ. Cháu thấy Hổ Cửu Thanh thật là quá mạnh, liệu Kim Tinh Nguyên có thể thắng được hắn không? Sau đó mới đi giúp Kim Tinh Nguyên. Yên tâm đi, cho dù Kim lão không thắng được thì cũng có thể cầm cự được hơn trăm chiêu. Vậy tình hình bên này thế nào? Lão giả mặc áo đen lúc nãy lại đến rồi. Chúng ta đã bị hắn giết gần 20 người, tên đó gọi là Đoạn Thiên Nhai, là cao thủ cấp địa tiên. Hiện tại, đám người hắn dẫn theo, còn lại chỉ có 5 người, nhưng chúng ta cũng tổn thất không nhỏ. Hơn một nửa số người đã hy sinh. Có vẻ như Đoạn Thiên Nhai đến muộn, hai vị đại sư và Vĩnh Hòa chân nhân, chúng ta chỉ cần giết Đoạn Thiên Nhai là xong. Hiện giờ hắn đang trọng thương, mấy người chúng ta đối phó với hắn, hẳn là có thể xử lý được. Nói xong, hai đại sư lập tức xông lên, chúng tôi nhanh chóng vây Đoạn Thiên Nhai lại. Sau một vài đòn đánh quyết liệt, chúng tôi đã làm hắn yếu đi rất nhiều. Nếu không, thì cả đám chúng tôi cũng không phải là đối thủ của hắn. Đoạn Thiên Nhai, ngươi không phải muốn lấy thiên thư sao? Nó ở ngay trên người ta, nhưng hiện giờ ngươi còn có thể đánh lại chúng ta hay không thì chưa biết. Sau đó, chúng tôi cùng nhau thi triển những chiêu thức phòng thủ, khiến Đoạn Thiên Nhai phải lùi bước. Mặc dù tên này còn một chút sức mạnh, nhưng hắn vẫn có thể chống cự. Tuy nhiên, máu vàng trên người hắn không ngừng chảy. Nếu cứ thế này, thì chắc chắn hắn sẽ bị chúng tôi giết. Nhưng hắn sẽ không chết ngay lập tức. Sau đó một tiếng nổ kinh hoàng vang lên trong bầu trời đêm. Ngay lập tức, một chiếc kiệu xé rách không gian xuất hiện. Đó là bảo bối của Bạch Di Lặc, là kiệu Thiên Mộng trong truyền thuyết. Sao lại có thể là Bạch Di Lặc Thiên Lý Mộng Bồi Giáo? Nghe thấy lời này, tôi liền sửng sốt. Trước đây tôi cũng từng gặp qua Bạch Di Lặc ở hồ chứa nước. Chuyện về Thiên Lý Mộng Hồi Giáo thật khó hiểu, không ngờ Bạch Di Lặc đích thân ra tay. Vậy thì nhóm chúng tôi hoàn toàn không có cơ hội sống sót. Tuy nhiên, ngay khi chiếc kiệu từ từ hạ xuống, tôi chợt nhận ra, xung quanh chiếc kiệu có các xác sống nâng kiệu. Không đúng, đó là tứ cự phi tướng. Người điều khiển được tứ cự phi tướng để nâng kiệu chắc chắn không hề đơn giản. Ngay lập tức, một luồng khí mạnh ập tới, đẩy chúng tôi bay xa vài mét. Luồng khí này làm cả nhóm bị hất tung. Ngay lúc đó, một số người bị phi tướng kéo lên không trung, những người bị kéo lên chỉ kịp giãy giụa và thậm chí chưa kịp kêu thét đã lập tức mất mạng. Khi rơi xuống, họ chỉ còn lại những bộ xương trắng. Đối phó với thứ tà ác này không hề dễ dàng, đặc biệt khi chúng vừa nhanh nhẹn vừa cực kỳ mạnh mẽ, không một pháp khí nào có thể khống chế nổi chúng. Chính vì vậy, chúng tôi không dám tiếp cận. Tứ cử phi tướng Đoạn Thiên Dương hiểu rằng tình hình đã quá tệ, ở lại chỉ có con đường chết. Ông ta liền gọi các anh em Nhất Quán Đạo đến hỗ trợ, nhanh chóng tập hợp lại. Lúc này, Thiên Lý Mộng Hồi Giáo từ từ hạ xuống, nhưng may mắn là không thấy bóng dáng của Bạch Di Lặc. Một chút an ủi trong tình cảnh khốn khó. Ngay sau đó, một luồng ánh sáng trắng rực rỡ xuất hiện, khiến kiệu, tứ cử phi tướng và cả Đoạn Thiên Dương cùng những người theo ông biến mất trong chớp mắt. Nhìn cảnh tượng này, trong lòng tôi đầy hối tiếc. Đoạn Thiên Dương, một trong tứ đại trưởng lão, đã bị thương nặng, chỉ cần một đợt tấn công nữa, chúng tôi chắc chắn có thể bắt được ông ta. Nếu có thể hấp thụ sức mạnh của ông ta bằng quả cầu luyện huyết, năng lực của tôi chắc chắn sẽ tăng vọt. Sự hối tiếc này còn khó chịu hơn việc mất 5 triệu đồng. Đường Thượng Ninh cũng tức giận đến mức đập bàn. Đường Thượng Ninh nói, thật đáng tiếc, để bọn chúng trốn thoát nhiều người như vậy, sẽ để lại hậu họa không dứt. Không sao, may mà chúng không cướp được cuốn Thiên Thư binh pháp, nếu vật đó rơi vào tay chúng, đó mới là tai họa thực sự. Đúng rồi, cuốn Thiên Thư binh pháp ở đâu vậy? Ở chỗ tôi. Lúc này, Kha Tang cũng nói, chú Đường, chúng ta mau qua giúp người bên kia đi. Họ đang giao đấu ác liệt với Hồ Cửu Khánh của Nhất Quán Đạo. Toàn đội đi theo tôi. Ở hậu sơn còn một cao thủ của Nhất Quán Đạo, mọi người hợp lực tiêu diệt hắn. Đường Thượng Ninh ra lệnh, dẫn mọi người tiến về con đường lên hậu sơn. Khi chúng tôi đến khu rừng ở hậu sơn, tất cả đều sững sờ. Nơi này dường như vừa xảy ra một trận chiến khốc liệt. Nửa ngọn đồi phía sau gần như đã bị san phẳng, những cây lớn nhỏ ngã đổ tứ tung trên mặt đất. Cuộc chiến giữa các cao thủ thực sự rất đáng sợ, nhưng khi chúng tôi đến nơi, không thấy bóng dáng Kim Tinh Nguyên và Hồ Cửu Khánh. Không ai biết họ đã đi đâu. Kha Tang đứng cạnh tôi, híp mắt quan sát, rồi chỉ về phía tây bắc. Họ ở đằng kia. Nói xong, Kha Tang dẫn đầu tiến về phía tây bắc. Sau khi vượt qua hai ngọn đồi nhỏ, mọi người từ xa nhìn thấy hai bóng người. Hai người đó đứng trên ngọn hai cây lớn, mỗi người cầm một thanh kiếm pháp, chỉ thẳng vào đối phương. Nhưng sự xuất hiện của chúng tôi đã bị Hồ Cửu Khánh
một cao thủ, phát hiện từ lâu, đột nhiên, một thanh kiếm thép bay ra, đập mạnh vào tảng đá gần chúng tôi, gây nổ tung, khi khói bụi tan đi, chúng tôi mới phát hiện, lúc này Hồ Cửu Khánh đã biến mất, dưới ánh nắng gay gắt, Kim Tinh Nguyên cất tiếng, lão phu xin được lĩnh giáo, đối với những cao thủ như vậy, nếu họ muốn đi, ngoại trừ Kim Tinh Nguyên, chúng ta không ai có cách nào ngăn cản, nhưng Kim Tinh Nguyên vẫn đứng nguyên tại chỗ, không có ý định đuổi theo. Đường thiếu niên vội bước lên hỏi, Kim tiên sinh, tại sao ngài không đuổi theo? Kim Tinh Nguyên nhìn Đường thiếu niên một cái, sau đó cơ thể ông khẽ lung lay, một dòng máu mỏng chảy ra từ khóe miệng, màu máu này còn vàng hơn so với máu của Đoạn Thiên Dương. Kim tiên sinh, ngài có sao không? Không sao, không ngờ cao thủ của Nhất Quán Đạo lại có sức mạnh ghê gớm như vậy. Hồ Cửu Khánh, người này tôi đã nghe danh từ trước, nhưng trước đây thực lực của hắn không mạnh như vậy, có lẽ hắn đã nhận được sự trợ giúp từ Bạch Di Lặc nên tu vi mới tiến triển vượt bậc. Bạch Di Lặc, người này thực sự quá đáng sợ, lần này là lỗi của tôi khi không lên kế hoạch tốt, vẫn để một phần của Nhất Quán Đạo chạy thoát, nhưng cũng không sao, chỉ cần họ không lấy được Thiên Thư binh pháp thì nhiệm vụ lần này không coi là thất bại. Lão phu mệt rồi, chuyện còn lại giao cho cậu xử lý. Nói rồi, Kim Tinh Nguyên quay người đi xuống núi. Khi đi ngang qua tôi, ông ta còn nhìn tôi một cái, ánh mắt có chút kỳ lạ, không rõ là cảm giác gì, nhưng tôi có một sự đề phòng lớn đối với ông ta. Ngay sau đó, Kim Tinh Nguyên biến mất, chỉ trong tích tắc, không còn dấu vết. Thực lực của ông ta thực sự đáng sợ. Sau đó, Đường Thượng Ninh dẫn chúng tôi trở về đền thờ nương nương. Chú, tại sao chú chỉ mời Kim Tinh Nguyên đến? Nếu Trương Gia Gia cũng ở đây, đừng nói là Đoạn Thiên Dương, ngay cả Hồ Cửu Khánh cũng khó mà thoát. Cậu nhóc, đừng nghĩ mọi việc quá đơn giản như vậy, Yến Bắc mới là trọng tâm cần bảo vệ, nhiệm vụ của Trương Gia Gia và Bát Gia là trấn giữ Yến Bắc, nếu Bạch Di Lặc đưa người đến Yến Bắc gây chuyện, không có Trương lão thiên sư ở đó, hậu quả không thể lường trước được. Một Yến Bắc rộng lớn như vậy, chẳng lẽ chỉ có ông Trương và Bát Gia thôi sao? Thiếu một người thì có sao? Đương nhiên là khác chứ. Ông Trương đại diện cho cả Long Hồ Sơn, ở Yến Bắc có rất nhiều đệ tử dòng dõi Long Hồ Sơn, chỉ nghe lệnh ông Trương mà thôi. Ông ấy không chỉ là một người, nhất định phải lo cho đại cục, nếu không có tình huống đặc biệt, ông ấy không thể rời Yến Bắc. Chú Đường, cháu nói chú nghe, cái tên Kim Tinh Viên đó suýt chút nữa đã hại chết cháu, lão già đó, chắc chắn, vẫn ôm hận chuyện lần trước cháu đánh hậu nhân của hắn. Có chuyện đó thật sao? Nếu không, chú đi hỏi hai anh bên tổ đặc điều xem, hắn làm vậy có phải là dùng việc công trả thù riêng không? Tổ đặc điều của các chú có cách gì xử lý hắn không? Có hình phạt nào không? Đường Thượng Minh thở dài, Tiểu Kiệt, coi như chuyện này chưa xảy ra đi, Kim Tinh Viên cấp bậc và chức vụ cao hơn chú rất nhiều, chú thật sự không làm gì được hắn, lần sau cháu tránh xa hắn một chút là được. Lúc này, đạo nhân Vĩnh Hòa cũng bước đến, hành lễ, cảm tạ các vị đã ra tay tương trợ, nếu không nơi này của chúng tôi chắc chắn sẽ gặp họa diệt vong. Đạo nhân Vĩnh Hòa giải thích, bọn họ nhắm đến những mảnh thiên thư binh pháp của chúng tôi, những bảo vật này không thể tiếp tục để trong đại điện để thờ phụng nữa, nhất định phải chuyển đến một nơi thật an toàn. Cảm ơn đã nhắc nhở, chúng tôi chắc chắn sẽ chuyển đến một nơi thích hợp, đảm bảo không ai có thể tìm thấy thiên thư binh pháp nữa. Tiểu Kiệt, lấy ra đi. Dưới ánh mắt của Đường Thượng Minh, tôi vội vàng lấy từ Long Hổ kính ra. Đạo nhân Vĩnh Hòa, tôi đã liều mạng bảo vệ những mảnh thiên thư binh pháp này, không thiếu một chữ, tôi không hề đọc qua dù chỉ một chữ, giờ đây vật trả về chủ cũ, ngài nhất định phải bảo quản cẩn thận, ơn đức của tiểu hữu, bần đạo sẽ ghi nhớ suốt đời. Nói xong, ông ấy suýt chút nữa quỳ xuống cảm tạ tôi, may mà tôi kịp thời đỡ lấy ông ấy. Sau đó, người của tổ đặc điều bắt đầu thu dọn thi thể của những người hy sinh. Đường Thượng Ninh cũng dẫn chúng tôi trở về ký túc xá của tổ đặc điều để nghỉ ngơi. Sau đó, Đường Thượng Minh vội đi đến bên tôi và hỏi, này tiểu tử, thiên thư binh pháp chắc cậu xem hết rồi đúng chứ? Chú Đường, cháu không phải người như vậy, cháu còn chưa xem trang nào đâu, đừng có mà nói dối. Chú còn lạ gì cháu nữa? Nếu cháu không kiếm được lợi lộc gì, thì chắc chắn bản mặt của cháu đã dài hơn cả cái bơm rồi. Nói thật với chú xem rốt cuộc là thế nào. Trước sự gặng hỏi của Đường Thượng Minh, tôi đành phải kể sự thật. Chú Đường, cháu thật sự không xem nhiều đâu, cháu chỉ liếc qua một chút thôi. Nhưng mà, chữ trong thiên thư thực sự rất khó hiểu. Tuy nhiên, nhân lúc Kim Tinh Viên và Đoạn Thiên Dương đánh nhau, cháu đã chụp lại bằng điện thoại rồi. Chú biết ngay mà. Sao? Lần này chú gọi cậu qua không vô ích chứ? Chú Đường này chưa bao giờ bạc đãi cậu đâu. Chú đừng vẽ bánh vẽ nữa, cháu không ăn đâu. Dù mỗi lần chú gọi cháu qua, cháu đều không tay trắng trở về, nhưng tất cả là tự cháu giành lấy. Cái tên tiểu tử thối này, chả treo ghê nhỉ. Mà hôm nay tiểu béo cũng đi lại được rồi đấy, dù sao cũng không còn việc gì nữa. Cháu chuẩn bị về sớm đi. Sau khi ăn uống no nê cùng Đường Thượng Minh, chúng tôi chào tạm biệt ông rồi rời đi. Sau đó Ca San biến mất không thấy bóng dáng, còn tôi và tiểu béo thì lên tàu hỏa trở về Yến Bắc. Vừa về đến Tứ Hợp Viện thì Bát Gia lập tức gọi tôi qua. Lúc này, ông Trương đã chờ tôi từ lâu, những chuyện xảy ra ở miếu nương nương, ta đã nghe qua, nhưng họ kể không được chi tiết lắm. Cậu là người đã trải qua toàn bộ sự việc, giờ hãy kể lại cho ta nghe thật chi tiết đi. Sau đó tôi liền kể lại tất cả những gì đã xảy ra ở miếu nương nương cho ông Trương và Bát Gia nghe, kể từ đầu đến cuối. Nghe xong những gì tôi kể, ông Trương và Bát Gia im lặng hồi lâu rồi nói, Tiểu Kiệt, qua chuyện lần này, cháu đã học hỏi được điều gì chưa? Trước đây chúng cháu chỉ toàn đối đầu với những nhân vật nhỏ, những cao thủ đỉnh cấp này thực sự rất đáng sợ, cháu cần phải tiếp tục nâng cao tu vi của mình. Sau đó,
tôi kể chuyện Kim Tinh Viên, muốn hại tôi ra cho Bát Gia và ông Trương nghe. Ông Trương tức giận liền quát, tên họ Kim này thực sự không có chút phong thái của một bậc tiền bối chút nào, bọn trẻ mới ra giang hồ nên việc mâu thuẫn là chuyện bình thường, làm sao lại có thể dùng việc công trả thù riêng trong tình huống như thế này chứ? Ông Trương, ông phải làm chủ cho cháu, tên họ Kim này không có ý tốt, chưa biết chừng một ngày nào đó lại theo phe Bạch Di Lặc. Lời này vừa nói xong, ông Trương liền đập mạnh lên bàn, nhìn tôi với ánh mắt đầy bất mãn. Tiểu Kiệt, lời này không thể nói bừa, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng, nếu để người ngoài nghe thấy, không chỉ gây họa cho chúng ta mà còn cho cả Kim Tinh Viên, chưa biết chừng sẽ dẫn đến thảm họa diệt vong. Sau đó, ông Trương vẫy tay, ra hiệu cho tôi rời đi. Đến tối, tôi gọi Bát Gia đến, rồi lén lấy một bức ảnh thiên thư ra cho Bát Gia xem, rồi nói, Bát Gia nhìn thử cái này xem Bát Gia có nhận ra nó không, nếu ngay cả Bát Gia cũng không nhận ra được chữ này, thì coi như con uổng công rồi.